Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay được phát sóng từ thứ Hai đến thứ Bảy hàng tuần. Chương trình lần này có những tin tức quốc tế đáng chú ý sau. Liên quan đến chiến sự Đông Âu, các cuộc giao tranh vẫn diễn ra hết sức khốc liệt tại miền đông Ukraine, đặc biệt là khu vực Bakhmut và Soledar. Sức tàn phá khủng khiếp của các cuộc tấn công từ hai phía Nga và Ukraine ở mặt trận này được thể hiện rõ qua những hình ảnh vệ tinh được công ty Mark Technology có trụ sở tại Mỹ công bố mới đây. Cập nhật diễn biến tại tỉnh Mykolaiv, miền nam Ukraine, một đại tá Ukraine tuyên bố mũi đất Kherson thuộc khu vực này chỉ được giải phóng khi tỉnh Kherson lân cận không còn quân Nga. Trong khi đó, Nga vừa một lần nữa cải tổ lãnh đạo quân sự ở Ukraine. Lý do đằng sau động thái này là gì? Ở một diễn biến khác, công ty an ninh tư nhân của Nga Wagner tuyên bố tìm thấy thi thể công dân Anh bị mất tích ở Ukraine. Các tin tức quốc tế nổi bật khác, Trung Quốc kỳ vọng châu Phi sẽ không trở thành đấu trường của các cường quốc. Đáng chú ý, chính quyền quân sự Myanmar vừa thực hiện đợt tấn công nhằm vào nhóm quân nổi dậy ở biên giới với Ấn Độ. 2 quả bom rơi trúng lãnh thổ quốc gia láng giềng. Ở Mỹ phát hiện thêm tài liệu mật của ông Biden ở địa điểm mới. Sự cố hy hữu, toàn bộ hoạt động hàng không Mỹ ngừng trệ nhiều giờ vì lỗi hệ thống. Trong phần cuối chương trình, khám phá hành tinh mới vừa được kính viễn vọng web phát hiện có kích thước gần bằng trái đất. Hồi ký của Hoàng tử Harry đạt 1,4 triệu bản ngay trong ngày đầu phát hành. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chương trình Thế giới hôm nay ngày 12 tháng 1 như thường lệ, mở đầu với những tin tức về xung đột tại Đông Âu. Thưa quý vị, thành phố Bakhmut và thị trấn Soledar cách đó chỉ vài trăm km là những cái tên được nhắc đến với mức độ vô cùng dày đặc trong các diễn biến trên chiến trường miền đông Ukraine suốt thời gian qua, khi những nơi này chứng kiến cuộc tranh giành từng tấc đất đầy khốc liệt giữa Nga và Ukraine. Sau đây sẽ là những hình ảnh vệ tinh mới nhất phản ánh sự tàn phá khủng khiếp tại Bakhmut và Soledar sau chuỗi ngày bị bao vây và bắn phá. Những hình ảnh do công ty công nghệ vũ trụ tư nhân Mỹ Masa Technology công bố cho thấy những khu định cư ở Soledar không ngừng bốc cháy, trong khi mặt đất của một khu vực thuộc Bakhmut in hẳn những vết đạn pháo. Trong diễn biến mới đây, người đứng đầu công ty tư nhân Nga Wagner tuyên bố lực lượng Wagner đã giải phóng hoàn toàn Soledar, tiêu diệt khoảng 500 binh lính Nga. Trong khi đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky bác bỏ việc Nga kiểm soát thị trấn. Ông nói rằng các cuộc giao tranh vẫn đang tiếp diễn. Theo Reuters, nếu các lực lượng Nga thành công giành được Soledar, đây sẽ là bước đệm quan trọng giúp Moscow hoàn thành mục tiêu kiểm soát toàn bộ vùng Donbass, miền đông Ukraine. Trong khi đó, Đại tá Yevhen Yurin, trưởng Trung tâm Báo chí chung lực lượng phòng vệ Ukraine tại mặt trận Tavrila cho rằng việc kiểm soát mũi đất Kherson chỉ thành công khi tỉnh Kherson được giải phóng hoàn toàn. Quân đội Ukraine cố gắng giành lại chỉ riêng mũi đất là không khả thi. Theo ông Yurin, lực lượng Nga đang nắm quyền kiểm soát khá lớn ở mũi đất Kherson. Đây là một nơi thuộc vùng Mykolaiv, với lối vào đất liền duy nhất là qua tỉnh Kherson. Tuy nhiên, nhờ khả năng kiểm soát hỏa lực, quân đội Kiev đã khiến Nga không thể tập trung lực lượng lớn ở nơi này. Vị đại tá cho rằng việc giải phóng cả quần đảo và mũi đất Kherson chỉ có thể thực hiện được vào thời điểm giải phóng toàn bộ lãnh thổ Kherson. Nếu mạo hiểm giành lại riêng mũi đất, nơi có địa hình trống trải và hỏa lực mạnh của Nga, sẽ khiến Ukraine tổn thất nặng nề ngay cả khi chiến thắng. Vào ngày 11 tháng 1 năm 2022, quân đội Moscow đã rút quân khỏi thành phố Kherson, thủ phủ của tỉnh cùng tên. Tuy nhiên, toàn bộ lãnh thổ của khu vực này vẫn chưa được giải phóng hoàn toàn. Thời gian gần đây, lực lượng Nga vẫn thường xuyên không kích vào Kherson và chính quyền thành phố đã phải di tản người dân nhanh chóng. Ở phía Nga, khi tình hình chiến sự quân sự đặc biệt ở Ukraine không đạt được mục tiêu như kỳ vọng ban đầu và vấp phải một số lời chỉ trích từ bên trong nước Nga, hôm 11 tháng 1, Bộ Quốc phòng nước này đã công bố tướng Valery Gerasimov, Tổng tham mưu trưởng sẽ trở thành chỉ huy chung của hoạt động quân sự ở Ukraine. Còn chỉ huy hiện tại là ông Sergei Surovikin sẽ là một trong 3 cấp phó của tướng Gerasimov. Ông Surovikin đã được bổ nhiệm là chỉ huy chung cho cuộc chiến ở Ukraine vào tháng 10 năm 2022. Nhà nghiên cứu người Anh Mark Galeotti của Viện Dịch vụ Thống nhất Hoàng gia nói với CNN rằng đây không khác gì một kiểu giáng chức đối với tướng Gerasimov. Tuy nhiên, tôi còn nghi ngờ là Tổng thống Putin đang có những kỳ vọng gì khác. Theo CNN, lý do tại sao Bộ Quốc phòng Nga lại thay đổi nhân sự vào thời điểm này vẫn chưa rõ ràng. Vì theo hệ thống cấp bậc của Nga, từ trước đến nay, chỉ huy Surovikin vẫn phải báo cáo tình hình chiến sự cho tướng Gerasimov.
Một số nhà phân tích tin rằng động thái này là nhằm kiểm soát chiến dịch quân sự chặt chẽ hơn trước khi cuộc chiến bước đến những tháng quan trọng tiếp theo. Một blogger quân sự người Nga có bút danh Ryba lại cho rằng chưa thể mong đợi vào sự cải tổ lãnh đạo quân sự thành công. Ông Ryba viết, cục diện sẽ không thay đổi khi mọi thứ vẫn xoay quanh những vấn đề cũ. Cùng ngày, Nga cũng đưa ra bình luận về thông tin được tạp chí Foreign Policy đưa ra gần đây về việc Thổ Nhĩ Kỳ đã cung cấp bom và đạn chùm, loại khí tài nằm trong danh sách cấm của Liên Hợp Quốc, cho Ukraine kể từ tháng 11 năm ngoái. Moscow nói rằng họ đang theo dõi sát tình hình. Phát biểu trong cuộc họp báo hôm 11 tháng 1, phát ngôn viên Điện Kremlin ông Dmitry Peskov cho biết, tất nhiên, chúng tôi đang giám sát chặt chẽ thông tin Thổ Nhĩ Kỳ cung cấp bom và đạn chùm cho Ukraine. Tuy nhiên, rất khó để xác minh độ tin cậy của những báo cáo như vậy. Hiện có nhiều tin tức giả hơn là những thông tin đúng sự thật. Vị quan chức nhắc lại việc chuyển giao máy bay không người lái chiến đấu tầm xa Bayraktar của Thổ Nhĩ Kỳ cho Ukraine vào năm ngoái. Đây là loại khí tài từng được các quan chức phương Tây và Ukraine ca ngợi vì góp phần giúp ngăn chặn các cuộc tấn công từ Nga. Theo ông Peskov, Thổ Nhĩ Kỳ đang có những nghĩa vụ với tư cách là một quốc gia thành viên NATO. Chúng tôi hiểu rõ điều này, nhưng Thổ Nhĩ Kỳ và Nga đã thống nhất về mối quan hệ đối tác dựa trên lợi ích chung, hiểu biết, tôn trọng và sẵn sàng thảo luận với nhau những vấn đề khó khăn nhất. Hiện Ukraine chưa bình luận về vụ việc, trong khi đại sứ Ukraine tại Thổ Nhĩ Kỳ, Vasil Bonat, đã bác bỏ các báo cáo về việc Ankara chuyển giao bom chùm cho Kiev. Hầu hết các thành viên NATO ở châu Âu đều ký vào Hiệp ước chống bom đạn chùm hồi 2008. Tuy nhiên, Thổ Nhĩ Kỳ, Mỹ, Nga và Ukraine không tham gia hiệp ước này. Một số thông tin đáng chú ý khác về xung đột Nga-Ukraine. Hôm 11 tháng 1, công ty an ninh tư nhân của Nga Wagner thông báo các lực lượng của họ đã tìm thấy thi thể của một trong hai nhân viên cứu trợ mang quốc tịch Anh được báo cáo mất tích gần đây ở miền đông Ukraine. Thông tin được Reuters đăng tải. Trong tuyên bố, tập đoàn Wagner không nêu danh tính nạn nhân hay nơi phát hiện thi thể, song cho biết họ tìm thấy hộ chiếu có tên Andriy Bakhor và Christopher Perry, hai công dân Anh bị mất tích, trên thi thể người này. Cảnh sát quốc gia Ukraine vào đầu tuần thông báo về trường hợp của hai công dân Anh bị mất tích gần thị trấn Soledar, nơi đang chứng kiến các màn giao tranh ác liệt giữa lực lượng Nga và Ukraine. Những người này đã rời thành phố Kramatorsk để đến thị trấn Soledar vào sáng ngày 6 tháng 1 và mất liên lạc sau đó một ngày. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Anh cho biết họ đang cung cấp các hỗ trợ cần thiết cho gia đình của hai công dân gặp nạn ở Ukraine. Cũng trong ngày 11 tháng 1, Bộ Ngoại giao Estonia đã yêu cầu Moscow cắt giảm số lượng nhân viên ngoại giao trong Đại sứ quán Nga ở thủ đô Tallinn. Trong tuyên bố, Estonia còn quyết liệt yêu cầu việc cắt giảm phải được thực hiện trước tháng 2. Cụ thể, Bộ Ngoại giao của quốc gia Baltic này đã yêu cầu Nga giảm số nhân viên ngoại giao xuống còn 8 người, để tương đương với số quan chức ngoại giao Estonia ở Moscow. Hiện tại, theo danh sách công bố, số nhân viên ngoại giao Nga ở thủ đô Tallinn là 17 người. Kể từ khi Điện Kremlin tiến hành hoạt động quân sự ở Ukraine, Estonia đã trục xuất 3 nhà ngoại giao Nga. Bộ cho biết, thực tế là trong thời kỳ diễn ra cuộc chiến, các nhân viên ở Đại sứ quán Nga không tham gia vào việc thúc đẩy quan hệ Nga-Estonia. Vì vậy, chúng tôi không có cơ sở nào cho phép họ duy trì quy mô đại sứ quán như hiện nay. Đáp lại động thái của chính quyền Tallinn, phía Moscow cho biết các vụ trục xuất mới nhất là một ví dụ về tâm lý bài Nga của quốc gia Baltic này. Chính quyền Moscow tuyên bố sẽ đáp trả bất kỳ hành động thù địch nào do Estonia thực hiện mà nêu rõ lý do cụ thể. Gần đây, Hy Lạp và Malta đã thông báo cho các nhà chức trách EU rằng họ đã đóng băng những tài sản liên quan đến Nga, trị giá lần lượt là 212.000 euro và 147.000 euro. Thông tin được Reuters trích dẫn từ báo cáo của Ủy ban châu Âu. Theo thông báo, hầu hết các thành viên của khối EU đã đóng băng tài sản của Nga để trừng phạt sau khi gây ra cuộc chiến ở Ukraine. Cho đến nay, 27 quốc gia thành viên EU đã báo cáo đóng băng khoảng 20,3 tỷ euro. Tuy nhiên, một quan chức EU giấu tên đã bình luận với Reuters về báo cáo của Hy Lạp và Malta rằng có thể là hai nước này không có nhiều tài sản của Nga ở đó, hoặc là họ không trừng phạt Moscow mạnh tay. Cũng có khi là đã làm gì đó nhưng không báo cáo cho Liên minh châu Âu. Phía các nhà chức trách Hy Lạp đã phản hồi và cho biết 212.000 euro chính là tất cả các tài sản liên quan đến Nga mà chính quyền Athens đã xác định được dựa trên danh sách trừng phạt của EU. Một quan chức nói rằng môi trường đầu tư của Hy Lạp không ủng hộ dòng vốn đầu tư của Nga và các công ty nước ngoài. Kể từ khi xảy ra cuộc chiến ở Đông Âu, Liên minh châu Âu đã đóng băng rất nhiều tài sản của các nhà tài phiệt và công ty Nga.
Giờ đây, EU đang tìm kiếm một cơ chế pháp lý để tịch thu toàn bộ số tài sản đóng băng để dùng chúng một cách hợp pháp cho việc hỗ trợ và tái thiết Ukraine. Phía Moscow đã nhiều lần phản đối động thái này và cho rằng việc tịch thu tài sản của Nga rồi chuyển cho Kiev là hành vi ăn cắp. Chuyển sang các tin tức quốc tế nổi bật khác, mới đây Tân Ngoại trưởng Trung Quốc Tần Cương đã có chuyến công du nước ngoài đầu tiên đến châu Phi với mục tiêu thúc đẩy đầu tư của Bắc Kinh vào phát triển và hiện đại hóa lục địa này. Tại đó, ông Tần Cương khẳng định châu Phi không nên trở thành chiến trường để các cường quốc thế giới đối đầu nhau. Ngoại trưởng Tần Cương đã bắt đầu chuyến công du vào ngày 11 tháng 1 đến 5 quốc gia châu Phi. Điểm đến đầu tiên là Ethiopia và tham dự khai trương trụ sở mới của Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh châu Phi CDC do các kỹ sư Trung Quốc xây dựng. Dự kiến ông Tần sẽ đến thăm các nước còn lại là Ai Cập, Angola, Benin và Gabon. Trong cuộc họp báo với Chủ tịch Moussa Faki của Ủy ban châu Phi, ông Tần đã nói rằng châu Phi phải là một sân khấu lớn để hợp tác quốc tế, chứ không phải là đấu trường cạnh tranh giữa các nước lớn. Phát biểu tại buổi khai mạc CDC châu Phi, ông Tần Cương đã công bố tầm nhìn của Bắc Kinh về quan hệ với lục địa đen. Ông tuyên bố hai bên sẽ luôn có một tương lai chung, bất kể tình hình thế giới thay đổi như thế nào. Trong khi đó, Mỹ và phương Tây từ lâu đã cáo buộc Trung Quốc thực hiện chính sách ngoại giao bẫy nợ. Sau cuộc gặp với Thủ tướng Ethiopia Abiy Ahmed, ông Tần Cương cam kết Trung Quốc sẽ xóa một vài khoản nợ cho quốc gia này. Ở Myanmar, quân đội nước này vừa qua đã tiến hành một đợt không kích nhằm vào một trại huấn luyện của lực lượng ủng hộ dân chủ gần biên giới Ấn Độ. Tuy nhiên, ít nhất 2 quả bom được thả từ các máy bay phản lực Myanmar đã rơi xuống lãnh thổ Ấn Độ. Thông tin được các nhân chứng thuật lại. Một chỉ huy phiến quân xác nhận với tờ Guardian rằng, vào chiều ngày 10 tháng 1, chính quyền quân sự Myanmar đã tấn công vào trại Victoria ở bang Chin gần biên giới Ấn Độ, vì đây là nơi tập trung những lực lượng ủng hộ chính quyền của bà Aung San Suu Kyi. Trại Victoria là trụ sở của Quân đội Quốc gia Chin, CNA, một nhóm vũ trang dân tộc đang chiến đấu cùng với các nhóm nổi dậy khác để khôi phục nền dân chủ ở Myanmar. Trại huấn luyện nằm cách biên giới với bang Mizoram của Ấn Độ chỉ vài km. Một chiến binh trong nhóm nổi dậy cho biết các máy bay chiến đấu đã thả bom xuống trại, gây ra tình trạng hoảng loạn bên trong. Hai người dân địa phương tại làng Phakawan ở Ấn Độ cũng nói rằng có 2 quả bom đã thả xuống biên giới bên phía Ấn Độ, nhưng may mắn là không có ai bị thương. Chủ tịch Hội đồng làng Phakawan, ông Rama đã xác nhận về vụ đánh bom của quân đội Myanmar và dân làng đang lo sợ sẽ có thêm các cuộc tấn công khác vi phạm sang biên giới Ấn Độ. Hiện chính quyền New Delhi vẫn chưa xác nhận liệu bom của Myanmar có thả vào bên trong đất Ấn hay không. Tuy nhiên, một sĩ quan của quốc gia tỷ dân cho biết đã ghi nhận tình hình xáo trộn ở biên giới và đang tiếp cận đến khu vực đó. Trở lại khu vực Bắc Mỹ, hôm 11 tháng 1, Mexico và Canada đã đạt được một thỏa thuận hợp tác nhằm hỗ trợ người dân bản địa của cả hai nước. Thông tin được Reuters đăng tải. Ngoại trưởng Mexico Marcelo Ebrard và người đồng cấp Canada Melanie Joly đã ký vào văn bản ghi nhớ trước sự chứng kiến của hai nhà lãnh đạo là Tổng thống Mexico Andrés Manuel López Obrador và Thủ tướng Canada Justin Trudeau. Theo thỏa thuận, Mexico và Canada sẽ thúc đẩy hợp tác, đảm bảo sự công bằng và tính hòa nhập cho các cộng đồng bản địa ở hai quốc gia. Cùng ngày, Tổng thống Mexico Obrador và Thủ tướng Canada Trudeau đã có cuộc họp song phương tại Cung điện Quốc gia ở thủ đô Mexico City. Sau cuộc họp, các nhà lãnh đạo nhất trí sẽ thắt chặt quan hệ kinh tế giữa hai nước. Các hoạt động trên nằm trong khuôn khổ Hội nghị Thượng đỉnh Bắc Mỹ diễn ra ở Mexico từ ngày 9 đến 11 tháng 1. Trong khi đó, chính trường Mỹ vài ngày qua đã một lần nữa dậy sóng khi một số tài liệu mật được tìm thấy ở nơi từng là văn phòng của cố vấn của Tổng thống Biden sau khi ông giữ chức Phó Tổng thống. Theo Reuters, các trợ lý của ông vừa phát hiện thêm lô tài liệu mật nữa tại một địa điểm khác. Reuters cho biết, hiện chưa rõ mức độ phân loại, số lượng và địa điểm tìm thấy loạt tài liệu mới. Nhà Trắng chưa phản hồi về vụ việc. Lô tài liệu mật đầu tiên được phát hiện tại Trung tâm Ngoại giao và gắn kết toàn cầu Penn Biden ở Washington hồi tháng 11 năm ngoái. Thông tin được cố vấn đặc biệt của ông Biden, Rick Sauber, công bố hôm 10 tháng 1. Nghị sĩ Dân Chủ Mark Warner, Chủ tịch Ủy ban Tình báo Thượng viện Mỹ, sau đó đã thông báo mở một cuộc họp về vụ việc. Trong khi phát ngôn viên của nghị sĩ Cộng hòa Marco Rubio, Phó Chủ tịch Ủy ban Tình báo cho biết, ông Rubio và ông Warner đã gửi đơn đề nghị đến Giám đốc Cơ quan Tình báo Quốc gia Arivan Hanes để tiếp cận những tài liệu nói trên. Hai quan chức cũng yêu cầu Ủy ban Tài chính đánh giá thiệt hại của các vụ rò rỉ tài liệu mật liên quan đến Tổng thống Joe Biden và cả người tiền nhiệm của ông, cựu Tổng thống Donald Trump. Tháng 8 năm ngoái, FBI đã đột nhập dinh thự của ông Trump ở Florida
và thu giữ hàng trăm tài liệu mật được cựu nhà lãnh đạo lưu giữ sau khi rời Nhà Trắng hồi tháng 1 cùng năm. Bộ Tư pháp Mỹ đang điều tra ông Trump với cáo buộc vi phạm đạo luật hồ sơ tổng thống. Trong khi đó, trong một bài luận đăng trên tờ Wall Street Journal, mới đây, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã kêu gọi Đảng Cộng hòa và Đảng Dân Chủ đoàn kết để thông qua dự luật mới nhằm buộc các tập đoàn công nghệ lớn phải chịu trách nhiệm cho một số vấn đề. Tổng thống Biden cho biết ông muốn thấy chính quyền liên bang nghiêm túc trong việc bảo vệ quyền riêng tư của người dân Mỹ và đặt ra giới hạn đối với việc thu thập vị trí, sinh trắc học và thông tin của công dân, đặc biệt là trẻ em. Ông Biden viết, chúng ta phải quy trách nhiệm cho các công ty truyền thông xã hội về những thử nghiệm mà họ tiến hành trên trẻ em vì lợi nhuận. Ông chủ Nhà Trắng cũng kêu gọi cải cách Điều 230 của đạo luật về khuôn phép trong giao tiếp để buộc các tập đoàn công nghệ phải chịu trách nhiệm về thuật toán sử dụng và nội dung lan truyền. Đêm hôm qua, theo giờ Việt Nam, một sự cố hy hữu đã xảy ra buộc hàng nghìn chuyến bay trên toàn nước Mỹ phải hủy và hoãn trong nhiều giờ. Đến nay, sự cố này đã được khắc phục và các chuyến bay dần hoạt động trở lại. Reuters dẫn thông báo của Cơ quan Quản lý Hàng không Liên bang Mỹ FAA cho biết, sự cố diễn ra vào khoảng 20 giờ 30 phút ngày 10 tháng 1, giờ bờ đông nước Mỹ. Hệ thống đã gặp lỗi và gửi thông báo tự động yêu cầu các phi công ngừng bay. FAA sau đó đã kích hoạt một đường dây nóng để giữ các chuyến bay được tiếp tục theo lịch trình. Tuy nhiên, khi hệ thống điện thoại trở nên quá tải do lưu lượng các chuyến bay ngày tăng lên, FAA buộc phải yêu cầu các hãng bay tạm ngừng hoạt động cho đến khi hệ thống được khôi phục. Đến 9 giờ ngày 11 tháng 1, lệnh tạm ngừng được gỡ bỏ. Reuters dẫn tư liệu từ trang web theo dõi chuyến bay FlyAware. Sự cố trên đã khiến 900 chuyến bay bị hủy và hơn 5.400 chuyến bay bị hoãn. Tổng thống Mỹ Joe Biden đã chỉ đạo Bộ Giao thông Vận tải khẩn trương điều tra và thực hiện các biện pháp giảm thiểu tác động của sự cố. Cùng chuyển sang các tin tức xã hội, văn hóa, thể thao khác nổi bật trên thế giới. Thưa quý vị, sau 6 tháng hoạt động, kính viễn vọng không gian James Webb đã đạt được cột mốc quan trọng khi lần đầu tiên phát hiện ra một ngoại hành tinh. Hành tinh mới được tìm thấy này nằm trong chòm sao Octan có đường kính bằng 99% đường kính của Trái Đất và được đặt tên là LHS 475b. Cụ thể, một nhóm các nhà thiên văn học của Đại học Johns Hopkins tìm thấy dấu hiệu của hành tinh mới qua vệ tinh của NASA. Tuy nhiên, chính máy quang phổ cận hồng ngoại của kính viễn vọng Webb đã xác nhận sự tồn tại của LHS 475b bằng cách quan sát 2 lần hành tinh này đi qua phía trước ngôi sao mẹ của nó. NASA lưu ý rằng trong số các kính viễn vọng đang hoạt động, chỉ có James Webb sở hữu khả năng phân giải để mô tả chính xác bầu khí quyển của các ngoại hành tinh có kích thước bằng Trái Đất. Theo NASA, có khả năng hành tinh mới sẽ không có lớp cách nhiệt quan trọng. Tuy nhiên, các nhà khoa học tin chắc rằng LHS 475b không có bầu không khí ngột ngạt tương tự như Mặt Trăng. Bề mặt của hành tinh dường như có nhiệt độ khoảng 300 độ C, ấm hơn vài trăm độ so với Trái Đất. Suốt thời gian dài qua, Hy Lạp và Anh đã bị cuốn vào cuộc tranh chấp các cổ vật. Nổi bật là tác phẩm điêu khắc Pantheon Marbles 2.500 tuổi mà một nhà ngoại giao Anh đã di rời khỏi Athens vào thế kỷ thứ 19, thời kỳ Hy Lạp dưới sự cai trị của đế chế Ottoman. Cho đến nay, hai quốc gia chưa đạt được thỏa thuận nào để giải quyết vấn đề về cổ vật này. Theo Reuters, Thủ tướng Hy Lạp Kyriakos Mitsotakis hôm 11 tháng 1 đã bác bỏ thông tin về việc sắp hồi hương cổ vật Pantheon Marbles trong cuộc gặp với Tổng thống nước Ý Katerina Sakellaroglou. Thủ tướng Mitsotakis, người sẽ rời nhiệm sở vào tháng 7, đặt kỳ vọng Hy Lạp sẽ đạt được thỏa thuận với Anh về tác phẩm điêu khắc 2.500 tuổi nếu ông giành được nhiệm kỳ thứ hai. Ông nói hiện ở Vương quốc Anh đang có sự thay đổi đáng kể trong dư luận và cả ở cấp độ các chuyên gia. Tôi không mong đợi cuộc đàm phán sẽ đạt được kết quả ngay, nhưng tôi tin rằng chúng ta đang đi đúng hướng. Nếu người dân tin tưởng, tôi chắc chắn chúng ta có thể đạt được mục tiêu sau cuộc bầu cử. Gần đây, Hy Lạp đã bắt đầu quá trình đàm phán với Anh nhằm chấm dứt tranh chấp kéo dài về tác phẩm điêu khắc Pantheon Marbles. Athens cáo buộc nhà ngoại giao Lord Eugene của Anh đã lấy những tác phẩm ra khỏi đền Pantheon, đồng thời phủ nhận quyền sở hữu của Bảo tàng Anh đối với bộ sưu tập cổ. Trong khi đó, Bảo tàng Anh luôn loại trừ khả năng trả lại Pantheon Marbles. Reuters đưa tin vùng cực Bắc của Nga sắp chứng kiến một đợt không khí lạnh cực mạnh trong những ngày tới. Nhiệt độ được dự báo sẽ giảm sâu xuống mức từ âm 52 độ C đến âm 65 độ C. Người dân địa phương đã có những sự chuẩn bị như thế nào về thời tiết khắc nghiệt sắp tới? Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên Reuters. Tại Yakutsk, một trong những thành phố cực Bắc của Nga, người dân địa phương không hề lo lắng trước đợt không khí sắp tới. Một cư dân tên Marina Kharieva chia sẻ,
Nhiệt độ trung bình ở đây vào tháng 1 là âm 38 độ C, nên dù nền nhiệt có giảm sâu trong vài ngày cũng không tạo nên sự quá khác biệt. Một cư dân khác tên Vladimir Maximov cho biết giá lạnh là một phần cuộc sống của Yakutsk. Trái lại, Maxim Zomer, cư dân từ Saint Petersburg vừa đến Yakutsk vài ngày trước, nói với Reuters rằng thời tiết này là bất thường đối với bất kỳ ai không phải người dân bản địa ở đây. Tôi cảm nhận hơi lạnh sộc vào mũi, nó rất lạ. Các chuyên gia thời tiết cũng lưu ý về một số bất thường khác khi nhiệt độ hiện tại ở Yakutsk là âm 30 độ C, ấm hơn so với mức trung bình. Hôm 11 tháng 1, chính phủ Uganda đã tuyên bố đợt bùng phát dịch Ebola tại nước này đã chấm dứt. Trong suốt 4 tháng hoành hành, căn bệnh đã cướp đi sinh mệnh của 55 người ở Uganda, trong đó có 6 nhân viên y tế. Phát biểu tại buổi lễ đánh dấu đất nước kiểm soát thành công dịch Ebola, Bộ trưởng Y tế Uganda Jairus Aseng nói, hiện nay trên cả nước không còn bất kỳ ổ dịch Ebola nào. Tuyên bố được chính phủ Uganda đưa ra, sau 42 ngày họ không có thêm bất kỳ trường hợp nào nhiễm bệnh hay thiệt mạng vì Ebola. Theo bà Aseng, đợt bùng phát Ebola vừa qua là lần thứ 8 căn bệnh này hoành hành ở Uganda kể từ năm 2000, thời điểm quốc gia Đông Phi ghi nhận đợt dịch đầu tiên khiến 42,5 triệu người nhiễm bệnh, một nửa trong số đó tử vong. Đại diện của Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại Uganda đã ca ngợi Uganda vì những thành công của họ trong công tác phòng chống dịch Ebola. Liên quan đến hồi ký Spey đang làm mưa làm gió trên thị trường đọc thế giới của Hoàng tử Harry, hôm 11 tháng 1, nhà xuất bản Penguin Random House, nơi phát hành cuốn sách, cho biết doanh số của tác phẩm này đã đạt 1,4 triệu bản ngay trong ngày đầu mở bán. Đây được xem là tốc độ bán hàng nhanh nhất đối với một quyển sách phi hư cấu cho đến thời điểm hiện tại. Quyển hồi ký Spare, tạm dịch Người dự bị, được phát hành với các phiên bản bìa cứng, sách nói và sách điện tử. Chủ tịch của hệ thống xuất bản Random House Group, bà Gina Cerciolo chia sẻ rằng Spare là câu chuyện về một người mà chúng ta đều nghĩ là đã biết hết tất cả, nhưng giờ đây công chúng lại được hiểu hoàng tử Harry qua chính lời kể của anh. Bà Cerciolo nói thêm, nhìn vào doanh số bán hàng phi thường trong ngày đầu tiên, rõ ràng độc giả vẫn chưa ngán nghe về Harry. Đây là một trong những quyển sách mà chúng tôi vô cùng tự hào khi được xuất bản. Spare là một trong những cuốn hồi ký được mong đợi nhất trong thời gian gần đây, viết về những câu chuyện rất riêng tư và gần gũi của Harry. Mô tả mối quan hệ của vị hoàng tử này với các thành viên Hoàng gia Anh và người vợ Meghan Markle. Nhà phê bình Alexandra Jacob của tờ New York Times nhận định rằng cuốn sách và tác giả đã mang đến một bản đồ về mặt cảm xúc cũng như thể chất, có lúc thẳng thắn và hài hước, nhưng có khi lại tức giận. Cây bút Louis Bayard của tờ Washington Post lại nhận thấy Spare giống như một người tốt bụng, hài hước, tự tin, nhưng đôi khi trở nên cáu gắt, tự ti và hoang mang. Reuters cùng ngày đưa tin, tay vợt 4 lần vô địch Grand Slam Naomi Osaka mới đây đã chia sẻ niềm vui được làm mẹ sau vài ngày tuyên bố rút lui khỏi Australia mở rộng giải Grand Slam đầu tiên của mùa giải năm nay. Đăng tải bức ảnh siêu âm lên Twitter, Naomi Osaka bày tỏ, đây là một cập nhật nhỏ về cuộc sống của tôi trong năm 2023. Tôi đang chờ đợi nhiều điều trong tương lai. Thật thú vị khi con tôi sẽ xem tôi thi đấu và nói với ai đó rằng đó là mẹ tôi. Cuối tuần trước, tay vợt 25 tuổi đã thông báo rút lui khỏi Australia mở rộng 2023. Song từ chối nêu lý do. Cô cũng cho biết mình sẽ trở lại sân đấu vào năm sau. Naomi Osaka đã không thi đấu kể từ giải WTA Torrey Pacific Open ở Tokyo vào tháng 9 năm ngoái. Thời gian qua, vấn đề sức khỏe tinh thần khiến cho sự nghiệp đang lên của cô trở nên chông chênh. Ở Roland Garros 2021, Osaka chia sẻ cô đang chiến đấu với căn bệnh trầm cảm và nỗi sợ nghĩa vụ trả lời trước truyền thông ở các giải đấu. Theo tạp chí Forbes, cựu tay vợt số 1 thế giới năm vừa qua là vận động viên nữ có thu nhập cao nhất thế giới. Nội dung vừa rồi đã kết thúc chương trình Thế giới hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.